Trên tấm bản đồ thế giới, Hàn Quốc hiện lên như một vệt mảnh mai nép mình ở góc đông bắc của châu Á, nơi bán đảo Triều Tiên vươn ra giữa biển Hoàng Hải lạnh buốt và biển Nhật Bản sâu thẳm. Với diện tích chỉ khoảng 100.000 km vuông, Hàn Quốc nhỏ hơn rất nhiều quốc gia trên thế giới, nhỏ hơn cả Iceland, nhỏ hơn cả nhiều bang của Mỹ và nhỏ hơn nhiều tỉnh của Trung Quốc, nhỏ chỉ bằng 1/3, chưa đầy 1/3 diện tích của Việt Nam. Và dân số chỉ khoảng 51,7 triệu người tính đến năm 2025, tức là cũng chỉ bằng khoảng một nửa dân số của Việt Nam. Hàn Quốc dường như chẳng có gì để so kè với những gã khổng lồ như Trung Quốc với hơn 1,4 tỷ dân, diện tích 9,6 triệu km vuông, hay Mỹ hơn 300 triệu dân và diện tích rơi vào khoảng 9,8 triệu km vuông. Thế nhưng, từ mảnh đất khiêm tốn ấy, một làn sóng văn hóa đã trỗi dậy, mạnh mẽ như cơn bão cuốn phăng mọi rào cản địa lý, chinh phục hàng tỷ trái tim trên toàn cầu. Đây là câu chuyện dài hơi đầy cảm hứng về cách một quốc gia nhỏ bé đã dùng quyền lực mềm của mình để vẽ lại vị thế của mình trên trường quốc tế. Từ âm nhạc K-pop, phim ảnh, tiêu chuẩn sắc đẹp đến những chiến lược kinh tế thông minh đằng sau tất cả những điều này. Vì sao Hàn Quốc nhỏ bé nhưng quyền lực bao trùm cả thế giới? Hãy quay ngược thời gian về năm 1953 khi chiến tranh Triều Tiên vừa khép lại. Hàn Quốc, hay chính xác hơn là Đại Hàn Dân Quốc ở phía Nam, chỉ còn lại một nửa bán đảo với diện tích canh tác ít bởi 70% lãnh thổ là đồi núi gồ ghề. Tài nguyên thiên nhiên thì nghèo nàn, không có dầu mỏ như Ả Rập Xê Út, không có vàng như Nam Phi, chỉ có một ít than đá ở Gangwon. Đủ dùng nhưng không đủ giàu. Dân số khi đó là hơn 20 triệu người, chủ yếu là nông dân sống chen chúc trong những ngôi nhà lợp mái tranh, dựa vào lúa gạo và khoai lang để tồn tại. GDP bình quân đầu người chỉ vỏn vẹn 67 đô la Mỹ, thấp hơn cả Ghana hay thậm chí là Ethiopia, những quốc gia nghèo khó tại châu Phi cùng thời. Địa lý rõ ràng không ưu ái Hàn Quốc một chút nào. Phía Tây là biển Hoàng Hải, nơi những con sóng xám xịt đập vào bờ đá. Phía Đông là biển Nhật Bản, lạnh lẽo và sâu thẳm. Phía Nam là eo biển Triều Tiên, nơi giao thương với Nhật Bản nhưng cũng đầy cạnh tranh. Phía Bắc là Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, một người láng giềng cũng là một người anh em thù địch, với cả triệu quân thường trực và hàng ngàn khẩu pháo chĩa về Seoul, cách biên giới chỉ khoảng 50 km. Xung quanh lại là những gã khổng lồ. Trung Quốc với diện tích rộng lớn và lịch sử bá quyền hàng nghìn năm. Nhật Bản với nền kinh tế vượt trội Hàn Quốc lúc bấy giờ và văn hóa samurai vang bóng. Hàn Quốc trong mắt thế giới lúc bấy giờ chỉ là một chấm nhỏ bé, dễ bị lãng quên giữa những người khổng lồ vây quanh họ. Nhưng chính trong nghịch cảnh ấy, Hàn Quốc đã tìm thấy động lực để vươn lên. Vị trí địa lý chiến lược giữa các nền văn minh lớn ở Đông Á, Trung Quốc, Nhật Bản và gần cả Nga nữa đã trở thành một lợi thế tiềm tàng. Dân số tuy ít nhưng mang trong mình một tinh thần kiên cường và khát vọng mãnh liệt được tôi luyện qua hàng ngàn năm lịch sử chống xâm lược từ Mông Cổ, Nhật Bản và cả Trung Quốc. Từ đống tro tàn của chiến tranh, họ bắt đầu xây dựng lại không chỉ bằng gạch đá mà còn bằng ý chí. Năm 1961, Tổng thống Park Chung-hee lên nắm quyền sau một cuộc đảo chính. Ông nhìn thấy một Hàn Quốc tan hoang, 80% cơ sở hạ tầng bị phá hủy, hàng triệu người chết hoặc mất tích trong chiến tranh và tỷ lệ nghèo đói lên đến mức 66%. Với bàn tay sắt, Park Chung-hee khởi động kỳ tích sông Hán, biến Hàn Quốc từ một nước nhận viện trợ trở thành một nền kinh tế công nghiệp hiện đại. Ông tập trung vào xuất khẩu từ vải dệt đến thép rồi chip bán dẫn. Đến năm 1988, Hàn Quốc tổ chức Thế vận hội Seoul đánh dấu bước ngoặt với GDP đạt 200 tỷ đô la Mỹ. Các chaebol, tức là những tập đoàn gia đình như Samsung, Hyundai và LG, đưa Hàn Quốc trở thành ông vua của công nghệ và ô tô. Đến năm 2025, GDP của Hàn Quốc đạt 1,8 nghìn tỷ đô la Mỹ. Thường thì Hàn Quốc sẽ đứng ở vị trí từ thứ 10 cho đến thứ 12 thế giới, tương ứng với những nước như là Canada, Nga. Nhưng Park Chung-hee và những nhà lãnh đạo sau ông hiểu rằng nền kinh tế cứng với thép, với chip, với xe hơi chỉ là nền tảng. Để thực sự vươn ra thế giới, họ cần một thứ vũ khí vô hình, đó là quyền lực mềm. Năm 1997, khủng hoảng tài chính châu Á giáng một đòn mạnh vào Hàn Quốc. Trong cơn bĩ cực ấy, Tổng thống Kim Dae-jung đã tuyên bố văn hóa sẽ là ngành công nghiệp lớn nhất của thế kỷ 21. Không chỉ nói suông, ông lập tức hành động. Năm 1999, Bộ Văn hóa và Du lịch Hàn Quốc được cấp ngân sách 50 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ ngành giải trí. Từ giảm thuế cho các công ty sản xuất phim, nhạc đến xây dựng những trung tâm quảng bá ở Bắc Kinh, Tokyo và Los Angeles. Một chiến lược mang tên là Hallyu, tức là làn sóng Hàn Quốc ra đời, với mục tiêu không chỉ bán sản phẩm mà còn bán giấc mơ Hàn Quốc, hình ảnh của một quốc gia hiện đại, sáng tạo và cuốn hút.
Năm 2022, xuất khẩu nội dung văn hóa mang về đến 13,2 tỷ đô la Mỹ. Để mà so sánh, con số này gấp 88 lần so với kim chi mang lại và gần gấp đôi mỹ phẩm. Làn sóng Hàn Quốc không chỉ là nghệ thuật mà còn là một cỗ máy kinh tế thực thụ, biến Hàn Quốc trở thành biểu tượng của quyền lực mềm. Hãy tưởng tượng trong một căn phòng nhỏ ở quận Gangnam, Seoul, nơi những thiếu niên 15 đến 20 tuổi đổ mồ hôi từ 12 cho đến 14 tiếng mỗi ngày. Họ hát đến khản giọng, nhảy đến kiệt sức, học tiếng Anh, tiếng Nhật, thậm chí là cả cách mỉm cười trước ống kính. Tất cả dưới sự giám sát khắt khe của các công ty như SM Entertainment với doanh thu 720 triệu đô vào năm 2023. JYP doanh thu 450 triệu đô hay là SYBE 1,9 tỷ đô. Đây là hệ thống đào tạo thần tượng K-pop, một cỗ máy sản xuất tài năng độc nhất vô nhị. Chào mừng bạn đến với thế giới của K-pop. K-pop bắt đầu từ những năm 1990 với những nhóm nhạc phá vỡ truyền thống bằng cách kết hợp rap và rock. Đến thế kỷ 21, với sự bùng nổ của Internet, K-pop đã vươn ra toàn cầu. Năm 2012, PSI với Gangnam Style trở thành video đầu tiên trên YouTube đạt 1 tỷ lượt xem, mang về 8 triệu đô la Mỹ doanh thu quảng cáo. Từ một bài hát vui nhộn về lối sống xa hoa ở Gangnam, PSI khiến cả thế giới nhảy điệu ngựa và nhìn về phía Seoul. Rồi đến BTS, hiện tượng vượt xa mọi tưởng tượng. Ra mắt năm 2013 bởi Big Hit, vốn ban đầu chỉ 1 triệu đô. BTS khởi đầu trong khó khăn, ngủ trong ký túc xá chật chội, biểu diễn trên sân khấu nhỏ với chỉ vài trăm khán giả. Nhưng với những ca khúc như là No More Dream nói về áp lực xã hội, I Need You về nỗi đau của tuổi trẻ và Fake Love về sự giả dối trong tình yêu, họ chạm đến trái tim của giới trẻ toàn cầu. Từ năm 2021, BTS đã mang về 4,9 tỷ đô la Mỹ cho nền kinh tế Hàn Quốc, tương đương với 0,3% GDP, thậm chí còn lớn hơn ngành du lịch nội địa của đất nước Hàn Quốc. Đó là sức mạnh của K-pop. Từ đất nước Hàn Quốc nhỏ bé, họ đã biến âm nhạc thành ngôn ngữ chung của nhân loại. Nếu K-pop là âm thanh của Hàn Quốc, thì phim ảnh và drama là đôi mắt và tâm hồn của họ. Từ năm 2000, những bộ phim truyền hình bắt đầu lan tỏa khắp châu Á. Bản tình ca mùa đông với ngân sách 2 triệu đô la Mỹ đã mang về 3,2 triệu đô la Mỹ từ xuất khẩu sang Nhật Bản, khởi đầu cơn sốt drama. Nàng Daechang Kim, chi phí sản xuất 15 triệu đô la Mỹ, phát sóng ở 91 quốc gia, thu về 40 triệu đô la Mỹ, đưa hình ảnh handbook ẩm thực Hàn Quốc ra thế giới. Với ngân sách trung bình khoảng 150.000 đô la Mỹ một tập, các drama Hàn kết hợp với cốt truyện lãng mạn, hình ảnh đẹp như tranh và thông điệp nhân văn khiến khán giả từ Bắc Kinh cho đến Hà Nội đều phải rơi nước mắt. Và ở trong đó thì người ta luôn phải chú ý đến xe ô tô Hàn Quốc, món ăn Hàn Quốc, trang phục Hàn Quốc và cả điện thoại Hàn Quốc. Nhưng Hàn Quốc không dừng lại ở nước mắt. Năm 2019, khi Ký sinh trùng của đạo diễn Bong Joon-ho với kinh phí 11 triệu đô la Mỹ ra đời, nó đã thu về 258 triệu đô la Mỹ toàn cầu và giành 4 giải Oscar. Lần đầu tiên một bộ phim không nói tiếng Anh lại đạt phim hay nhất. Bộ phim về bất bình đẳng xã hội, quay tại những ngôi nhà hiện đại ở Seoul, khiến cả thế giới suy ngẫm về khoảng cách giàu nghèo. Rồi đến năm 2021, Squid Game trên Netflix với chi phí 21,4 triệu đô la Mỹ, đạt 1,65 tỷ giờ xem trong 28 ngày đầu, mang về giá trị thương hiệu 900 triệu đô la Mỹ cho Netflix. Từ trò chơi trẻ con như đèn xanh đèn đỏ ở các ngõ nhỏ Seoul, con mực trở thành biểu tượng toàn cầu. Từ một đất nước nhỏ, những câu chuyện của Hàn Quốc đã khiến cả hành tinh phải cười, phải khóc và tranh luận. Quyền lực mềm của Hàn Quốc không chỉ dừng lại ở âm thanh hay hình ảnh, mà còn là cách họ định hình sắc đẹp. Với dân số chỉ bằng quá nửa của Việt Nam, Hàn Quốc lại trở thành thủ đô thẩm mỹ của thế giới. Năm 2023, ngành phẫu thuật thẩm mỹ đạt giá trị 2,8 tỷ đô la Mỹ, thực hiện đến 1,4 triệu ca, trong đó 1/4 là khách quốc tế. Các xu hướng như là mắt 2 mí, mũi S-line, cằm V-line đã trở thành chuẩn mực Á Đông, lan từ Seoul đến Bangkok, Thượng Hải rồi Hà Nội. Ở Gangnam, hàng trăm phòng khám thẩm mỹ mọc lên, biến khu phố này trở thành thánh địa làm đẹp với doanh thu khoảng 1 tỷ đô mỗi năm. Song song là K-Beauty, cuộc cách mạng chăm sóc da. Năm 2023, ngành mỹ phẩm Hàn Quốc đạt doanh thu 15 tỷ đô la Mỹ, xuất khẩu 8,5 tỷ đô la Mỹ, vượt xa cả Nhật Bản và Pháp. Ở Việt Nam, theo ước tính, khoảng 70% mỹ phẩm nhập khẩu đến từ Hàn Quốc, mà mỹ phẩm có làm giả thì cũng phải làm giả thương hiệu Hàn Quốc. Tổng hợp lại, quyền lực mềm đã làm thay đổi nền kinh tế Hàn Quốc. Năm 2023, ngành công nghiệp nội dung gồm phim, nhạc, game đã đóng góp 112 tỷ đô la Mỹ vào GDP, chiếm đến 6,2%, vượt xa ngành nông nghiệp chỉ chiếm 32 tỷ đô la Mỹ, năng lượng 45 tỷ đô la Mỹ,
hay thậm chí là xây dựng của Hàn Quốc là 60 tỷ đô la Mỹ thì cũng chỉ bằng một nửa so với ngành công nghiệp nội dung của Hàn Quốc mà thôi. Rõ ràng Hàn Quốc không có lãnh thổ rộng lớn như Nga, không có dân đông như Ấn Độ hay Trung Quốc, không có nhiều tài nguyên như Brazil, nhưng họ có tầm nhìn, họ có sáng tạo, họ có tinh thần không ngừng vươn lên. Từ cho tàn chiến tranh, họ xây dựng một đế chế văn hóa nơi K-pop, K-drama, K-beauty trở thành vũ khí mạnh hơn bất kỳ một hạm đội nào. Quyền lực mềm của Hàn Quốc chứng minh rằng trong thế kỷ 21, bạn không nhất thiết phải có đất đai hay quân đội để thống trị. Bạn chỉ cần một giai điệu, một câu chuyện và một giấc mơ đủ lớn để cả thế giới cùng mơ theo. Và đó chính là Hàn Quốc. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.